is under 10 millimeter, you have to do this sinus crestal approach, okay, with special instrument without insertion of artificial bone. Trong những cái trường hợp mà đây là trường hợp nhóm thứ hai, tức là ví dụ chúng ta đang có chiều cao khoảng 10 mm, nếu chúng ta muốn cắm implant cao hơn 10 mm, chúng ta sẽ có tiếp cận xoang hàm và đẩy cái đáy xoang lên và không cần phải ghép xương. This is minimal invasive approach for the sinus cleft. Và đây là cái trường hợp mà chúng ta can thiệp tối thiểu vào xoang hàm. Next, cleft 3, also CMI fixation. Here, residual bone around 5 to 6 millimeters. We needed to insert artificial bone, so we can call SCAG approach with bone graft. Những cái trường hợp mà chiều cao sống hàm khoảng từ 5 mm, 4 đến 5 mm thì nếu trong trường hợp chúng ta cắm implant, chúng ta sẽ phải nâng xoang kín và ghép xương. Vì thế trường hợp này chúng tôi gọi là breast approach with bone graft, tức là can thiệp vào xoang hàm và có ghép xương. And last one, class 4, also CMI fixation, but large amount of bone graft required in this case because of very small amount of residual bone on the floor of sinus. Và những trường hợp còn lại, khi chúng ta thiếu chiều cao thì chúng ta cần phải can thiệp nâng xoang bên và phải ghép cái lượng xương rất lớn để ghép những cặp implant. So we needed to approach on the lateral window, not crestal approach, because such a big amount of graft bone, very dangerous to approach at the insert of the right volume of graft bone on from this crestal hole. Những cái trường hợp này vì chúng ta phải ghép cái lượng xương rất lớn, vì thế chúng ta phải can thiệp và mở xoang ở phía bên, nâng xoang hở, và vì cái lượng xương ghép này lớn, vì thế sẽ rất là khó khăn để chúng ta can thiệp nâng xoang kín từ sống hàm. So I like to say about this topic in the afternoon, very in detail. Tôi sẽ tập trung vào nhóm này trong cái topic chiều nay về các cái chỉ định. So nowadays the direction is changed in Korea. Hurry up. It's impossible to wait for the next step as Korea. Like this. And only you, if you have these two kids, it's very simple. Simply doing better for sinus graft very safely. Và cái xu thế hiện nay thì ở Hàn Quốc mọi thứ đều diễn ra rất là khẩn trương, và vì cái xu thế khẩn trương như vậy, nếu các bạn đây thấy có hai cái bộ kit, đó là SCA và SLA, nó sẽ giúp cho cái việc mà chúng ta can thiệp vào xoang nhanh chóng và hiệu quả. So second topic, the priority. We have to select a treatment option for the elderly handicapped patient especially. Cái topic thứ hai đó là những cái lựa chọn ưu tiên trong phục hồi răng miệng cho những bệnh nhân lớn tuổi, những bệnh nhân khuyết tật. I wrote this book, Lee's Top-Down Implant Dentistry in 2004. Và đây là quyển sách mà giáo sư đã viết từ năm 2004. So the best universal design should be fixed restoration, not removable type denture. This is IAOVD, implant assisted overdenture. This all on X. X means number 4, 6, 8, etc. Với thiết kế toàn cầu ở đây, chúng tôi muốn nhấn mạnh là chúng ta sẽ ưu tiên các cái phục hình cố định, từ sử dụng các cái implant assisted overdenture, tức là cái hàm giả nâng đỡ trên implant. Chúng ta sẽ chuyển sang các cái hệ thống phục hình cố định trên implant, on X. X ở đây là số lượng implant chúng ta cắm vào. So all on 6 for upper dentures, jaw,
and all on four for low eventuous jaw with this full zirconia monolitic prosthesis. Đây là hình ảnh của một cái phục hình ôn văn xích, tức 6 implant hàm trên, ôn văn 4 là 1 implant hàm dưới, và đây là phục hình zirconia toàn hàm. So I wrote this kind of philosophy on this ITI treatment guide, volume 9. You can find out my chapter here for the elderly handicapped patient. Đây là một cái quyển sách về ITI treatment guide, và đây là cái chương mà giáo sư viết, và các bạn có thể tìm hiểu cái quyển sách này. Giáo sư viết rất là kỹ về cái phần này. Okay, here, what is top down, what is bottom up? Many dentists place with philosophy of bottom up, useless implant. Look at this. Here is good bone, place one implant, and then move to the department of prosthodontics. Wow, where is implant? Và đây là khái niệm là top down, bottom up. Bottom up tức là có một số nha sĩ là chúng ta bây giờ thử cắm implant theo phương án là tìm những cái vị trí xương để thuận lợi cắm implant, nhưng chúng ta không tính đến các cái phương án phục hình. Để các bạn thấy được hình ảnh bên tay trái của chúng ta đó là bottom up. Và sau khi cắm implant xong thì là chúng ta không quan tâm đến phục hình, chúng ta chỉ cắm và gửi cho các nha sĩ phục hình và người ta làm phục hình lại. I have many implant surgery patients in my university hospital. The top number of implant placing by me as a prosthodontist. Why? This top-down placement required, absolutely, because of final destination is occlusion, not bone. Our final destination for implant, for occlusion, good occlusion. Look at this screw hole, center of the crown, very important. Đối với tôi thì là quan điểm điều trị là top down, tức là tôi nhấn mạnh là chúng ta sẽ cắm implant trên ưu tiên vị trí phục hình cuối cùng. Vì sao? Bởi vì cuối cùng chúng ta phục hình răng trên implant, và để đạt được một cái khớp cắn tốt như chúng ta thấy ở đây là implant được thiết kế để tạo ra được cái sự ổn định khớp cắn cuối cùng. Như các bạn thấy ở đây cái lỗ đục lỗ trên phục hình cuối cùng là nằm gần như chính giữa của phục hình của trục răng. Như vậy là cái vị trí cắm implant tạo điều kiện rất là thuận lợi cho việc làm phục hình và những khớp cắn sau này. Sometimes I used to use this residual root here for root guide implant placement. Very good guide. Và trong một số trường hợp thì tôi có sử dụng các cái phần chân răng còn lại của bệnh nhân, và đây cũng là chính cái hướng của cái chân răng này, cũng là cái hướng để hướng dẫn implant rất là tốt. Okay, I wrote down this philosophy of top-down, 2004, list top-down implant dentistry on the textbook, and Garber and the Versa of my ITI fellows, they wrote down this restoration-driven implant placement. This is also top-down concept. And in 2016, as I mentioned before, I revealed the top-down concept in ITI Treatment Guide, Volume 9. And this year, I published in a journal, the ITI Forum Implantologicum, as a title of a priority of treatment options on the implant rehabilitation for elderly disabled patient. Tôi giới thiệu về cái quan điểm top down từ năm 2004, và như các bạn đã thấy đây là các cái tạp chí và những cái xuất bản về cái khái niệm này, như là của các cái tác giả như Garber, Belser, là những cái fellow trong hội ITI. Và năm 2022 thì tôi cũng đã xuất bản về một cái khái niệm về top down, quan điểm top down trong cái phục hồi răng miệng trên những bệnh nhân lớn tuổi và khuyết tật trên các cái tạp chí. From the first time the patient visit the hospital and
makes a treatment plan. The final definitive prosthesis is shaped and imagined and treated accordingly. Implant surgery, prosthetic treatment. It's the same logic that when you are building a house, you are drawing a perspective view of the building first, and then you are making a design accordingly, and then you start to drive the pillars of the building into the ground. You understand this? Eh? Từ khi các bệnh nhân nhập viện lần đầu tiên, khi chúng ta gặp bệnh nhân, chúng ta phải lên kế hoạch rất tổng thể, và đặc biệt là những cái phụ huynh cuối cùng là những cái cần phải được ưu tiên, và từ đó sẽ là cái hướng dẫn cho các cái implant và các cái điều trị khác. Cái logic này cũng giống như khi chúng ta xây nhà thôi. Trước khi chúng ta xây một ngôi nhà, chúng ta cần phải có cái thiết kế ban đầu hình dung lên ngôi nhà, và từ những cái thiết kế đó thì chúng ta bắt đầu mới tính đến chuyện là làm bóng và cắm cọc để xây dựng. When the patient visit firstly my hospital, I show the treatment options, 4 to 5 kinds of treatment options to the patient and the patient and family members together discussion. Okay? Khi bệnh nhân So here fixed and fixed hybrid and removable time implant over denture and fixed restorations like that. There's many kinds of treatment options you have to show and explain to the patient. Not only one. We have treatment plan over 4, 5, like that. Khi bệnh nhân đến với chúng tôi thì chúng tôi bao giờ đưa rất nhiều các cái phương án điều trị cho bệnh nhân và người nhà bệnh nhân thảo luận. Ví dụ như hình ảnh ở đây, chúng tôi có đến 8 cái phương án để cho các cái phương án, 3 cái phương án để cho bệnh nhân lựa chọn, như là các cái phụ hình cố định hay là những cái hybrid phụ hình cố định, và có thể sử dụng các cái hàm giả nâng đỡ trên implant hàng trên, hoặc là những cái phụ hình cố định hàng dưới trên implant. And lastly, this kind of treatment options. Last one is conventional denture. Complete denture without any implant, or partial denture without any implant. That is the last choice. Và đối với cái sự lựa chọn cuối cùng, tức là chúng tôi sử dụng những cái hàm giả tháo lắp hàm trên. First priority selection is for the fixed restorations or fixed hybrid restorations. This is nowadays trend. Và với xu hướng hiện tại thì hai cái phương án phục hình, đó là phục hình cố định, phục hình hybrid cố định là những phương án mà chúng ta ưu tiên đạt được kết quả tốt. If you hope to agree with your proposal from patient, you have to use this kind of face scan and CAD. This is final image for the patient after treatment. Để cho bệnh nhân hiểu được cái phục hình cuối cùng và có sự lựa chọn, thì các bạn nên sử dụng cái hệ thống face scan và các cái cung mặt ảo, cung mặt kỹ thuật số. Thì từ đó chúng ta có thể lên được các cái kế hoạch và cho hình dung được các cái phục hình cuối cùng. Okay, this is the least top-down implant dentistry. So last topic, living in the analog and digital dentistry. Và đây là topic thứ ba, đó là về nha khoa kỹ thuật số. And here changes to the future of digital dentistry. Anywhere in the world, digital systems are ubiquitous in our lives. In June 2019, 57.3% of the world's population was found to be using personalized mobile phone, which has an increase of
1125% is 2000. So everyone during walking with smartphone like this. Các bạn đã thấy rằng về kỹ thuật số là một điều thiết yếu của cuộc sống của chúng ta hiện nay. Vào tháng 6 năm 2019 thì 57,3% dân số trên thế giới đều sử dụng các cái điện thoại cá nhân, và cái tỷ lệ này tăng lên là 1.112% từ năm 2000. Chỉ trên đường chúng ta có thể thấy là ai cũng cầm một điện thoại smartphone bên mình. During my treatment on the unit chair, patient always doing this. Very strange. Normal human on the earth with this smartphone. Như bệnh nhân của tôi ngồi trên ghế thì lúc nào cũng cầm một smartphone trước mặt. Okay, I wrote last year the digital dentistry, a step-by-step guide and case with the author Cortet from Brazilian scientist. And here, this is my chapter, case report 11.8, top-down restoration driven. Yes, this is full digital workflow I installed in my hospital from 2015. Đây là quyển sách về digital dentistry của một tác giả người Brazil, và trong đó thì có một chương tôi có viết về các cái ứng dụng công nghệ số trong quá trình điều trị, và các cái bước toàn bộ đều là sử dụng công nghệ số năm 2015. Okay, this is an introduction page, so I move to the first topic. Và đây là phần mở đầu, và chúng ta sẽ đi vào các cái phần chi tiết. In the afternoon, I start from my first topics. Okay, good. Not yet? No? Okay, good. You have to let me know the time. Okay? Okay. I stop. It's 1 hour. 1 hour left. Okay, good. There's no much. Okay. Here's first topic today: minimally invasive sinus graft with a very special instrument. Chúng ta sẽ đi vào chi tiết. Topic đầu tiên đó là chúng ta can thiệp tối thiểu và xoang với các cái dụng cụ hỗ trợ. This is lateral approach and this is crestal approach. Đây là cả hai cái hình ảnh mô tả của việc nâng xoang bên, hay gọi là nâng xoang hở, can thiệp vào phía bên của xoang, và nâng xoang kỳ chúng ta can thiệp từ sống hàm. Just look at this drawing picture. You see, it's more difficult than this, right? Như chúng ta thấy hình ảnh mô tả ở đây cho thấy là rõ ràng việc nâng xoang hở nó có cái khó khăn hơn nâng xoang kỳ. So everyone can do this sinus graft, SCA, crestal approach, and lateral approach, SLA, with simple hands-on training course. Anybody can do that. All of you. Và chúng tôi có các cái chương trình đào tạo về nâng xoang kín và nâng xoang hở sử dụng hai cái dụng cụ là SCA và SLA của Neobiotech, và các bạn hoàn toàn có thể đăng ký tham gia khóa học này. And Dr. Ho invented everything for Neobiotech instrument and implant. Là người sáng tạo ra các cái dụng cụ của hãng Neobiotech. We call him, as Korean people, as Dr. Edison in dentistry. Và chúng tôi coi đây là bác sĩ Edison trong ngành
nha khoa đã thiết kế ra các cái dụng cụ trong nha khoa cho Neobiotech. I privately Biotech. special thanks to Dr. Ho Young Woo. Like this. Afterward, you can enjoy this kind of hand job. So this is lateral. We can use very special reamer shape, S-shaped reamer, large diameter, to approach lateral window. And this is SCA, crestal approach, small diameter S reamer. Đây là cái hình ảnh chúng ta sử dụng hai cái khí cụ của SLA, tức là sử dụng mũi khoan LS reamer để can thiệp phía bên của xoang, và chúng ta sử dụng một cái mũi khoan là S reamer để can thiệp từ sống hàm. Sorry. The initial point drill and Khoan định hướng đầu tiên pilot drill with stopper. và sử dụng các mũi khoan tiếp theo với các stopper kiểm soát chiều dài. Very safely you can do this procedure to stop. Ta có thể an toàn can thiệp, lo tác can thiệp Step by step preparation for the implant. Và từng bước chúng ta nâng kích thước của mũi khoan lên. Just beneath the sinus floor. Chúng ta chỉ dừng lại ngay cái phần xương vỏ And đáy then xoang. you can use this S reamer to preparation for the floor cortex. Và khi can thiệp vào đáy xoang, chúng ta sẽ sử dụng cái dụng cụ là S reamer để tác động vào cái phần xương vỏ đáy xoang để đẩy cái phần xương cùng với đáy xoang đi lên. Okay, approach to the cortex. Yes, push, push, push. Và với Don't cái mind. này thì là rất an toàn, chúng ta có thể can thiệp No vào phần xương operation. vỏ và đẩy cả phần xương và niêm mạc xoang mà không lo ảnh hưởng đến niêm mạc xoang. Even in the bad direction, you can do that. Chúng ta có thể sử Safely. dụng nhiều hướng khác nhau. And even in the septal bone, no Và đặc biệt là problem. chúng ta có thể can thiệp vào các cái vách xoang And detach the membrane from the floor surface. và ra cái sử dụng để chúng ta đẩy Insert khi chúng đẩy và artificial đưa các bone, cái xương ghép vô. HA and treat calcium phosphate 50-50 Và makes đây là one. cái dụng cụ để chúng ta để giúp Spread dàn đều out. các cái xương sau khi ghép. Insert again a small amount of graft bone. And also spread it out again. Và Broaden the hand. với kỹ thuật này chúng ta có thể giúp chúng ta vừa dàn đều vừa ép xương và tăng cái lượng xương chúng ta có thể ghép vào và nâng được cái mặt xoang lên. And until final drill, same diameter as implant, like this. Và cuối cùng là đưa các cái mũi khoan final, Good. khoan cuối cùng vào. So you can get it CMI fixation, okay? Cortical and middle cancellous and inferior cortex, CMI. Và các bạn thấy ở đây là cái implant được cắm theo là CMI, tức là implant vừa có sự ổn định sơ khởi nhờ cortical, tức là các cái phần xương vỏ ổn định, các cái xương xốp ở phần trong xương hổ răng, và cái phần cuối cùng là inferior cortical, tức là cũng được ổn định nhờ cái phần xương vỏ ở đáy xoang. Okay, the changes in Korean dental society, the big problem, big tendency is 3 and 4. Increase of population in elderly person, and 4, decrease of birth rate. How about your country? Same as my country. So you have to see the many of elderly patients. Với xu hướng thay đổi về già hóa dân số cũng như là tỷ lệ sinh giảm xuống
ở Hàn Quốc chúng tôi gần đây thấy rằng là lượng bệnh nhân lớn tuổi ngày càng tăng, và cũng có thể giống như là nước các bạn cũng sẽ gặp trường hợp này, tình trạng này. So, super-aged society by UN classification, there is no space for the elderly people in a bench and park. Với tình trạng già hóa dân số, có các cái trường hợp mà có nhiều về tình trạng những bệnh nhân khuyết tật, những bệnh nhân gặp những cái cần phải có sự hỗ trợ. I mentioned before, my patient population, average age of my patient are 80, 85, around that age group. Trong cái nhóm bệnh nhân lớn tuổi của tôi thì tôi tính ra là trung bình, cái lứa tuổi trung bình là từ 80 đến 85 tuổi. So, treatment protocol is absolutely different from the younger patient. Cái protocol, những cái kế hoạch điều trị thông thường thì thường phù hợp với những người lớn tuổi, những người trẻ tuổi. So, average lifespan of Korean in 2015, 83.5. Tuổi thọ trung bình ở Hàn Quốc năm 2015 là 83,5 năm. We suppose in 2030, 100 years of lifespan. We have to live until 100. Tôi hy vọng rằng là tuổi thọ trung bình đến 2030 là 100. On the bed? No. Until 100, we have to walk, we have to study, we have to do the smartphone, like there. Nhưng mà không phải là đến 100 tuổi chúng ta nằm trên giường mà chúng ta vẫn có thể đi lại được, sinh hoạt và đặc biệt là vẫn sử dụng được smartphone. Here, the South Korea is forecast to record the world's highest proportion of senior citizens in 2050, like this. Và Hàn Quốc dự đoán là sẽ trở thành nước có dân số già nhất trên thế giới theo hướng tăng trưởng trên đô thị. Because of very convenient medical system, medical healthcare system, including the dental care system in Korea, very fastly, very effectively, very cheaper treatment possible because of national insurance cover. Okay? Điều này có được bởi vì chúng tôi có một cái hệ thống chăm sóc những người cao tuổi rất là hiệu quả, nhanh và không tốn kém, và trong đó là kể cả chăm sóc răng miệng cho những người lớn tuổi, và điều này có được là cũng nhờ sự bảo hiểm quốc gia Hàn Quốc hỗ trợ rất nhiều. So, as Korean people are standing on this aged society, over 14% of 65 age group. Ngày càng trên đô thị này chúng ta thấy tỷ lệ ngày càng tăng, dân số tăng với mốc là trên 65 tuổi. I think your country is same as my country. Tôi nghĩ rằng là nước các bạn sẽ cũng có cái tình trạng này trong cái xu thế mới. The super ultra dynamic seniors now on the bed, same as us, okay? Everyday walking with denture, removable denture. Is it possible? No. Just given fixed restorations for this performance. Đây là hình ảnh của một người lớn cao tuổi có thể sử dụng hàm răng của mình nâng cái lượng thạch rất là cao. Để chúng ta đều mong muốn là khi chúng ta về già chúng ta vẫn có thể có những hoạt động bình thường đi lại. Vậy với những trường hợp mà chúng ta sử dụng các cái hàm tháo lắp, đây là điều không thể đạt được. Vì vậy chúng ta cần phải hướng tới các phụ huynh cố định cho những cái bệnh nhân lớn tuổi. The next small issues on the dental materials, including gold. Cái vấn đề cũng ảnh hưởng đến cái sự lựa chọn các vật liệu nha khoa do giá vàng tăng. The recent biggest issue in Korea, the price of dental gold.
the dependence on precious metal gold in the past period, over 50 years in dentistry, dentists have a high level of dependence on precious metal. Yellow gold or white gold. White gold is more expensive than yellow gold, or porcelain fused to white gold. Yeah, you understand? Okay, for making a traditional restoration. But this paradigm shifted to the polymer or pressed composite or zirconia like that. Với sự gia tăng của giá vàng thì trước cách đây 50 năm thì ở Hàn Quốc người ta rất là ưa chuộng các kim loại quý, người ta sử dụng các cái vật liệu vàng để làm các cái phụ hình răng. Tuy nhiên với việc giá vàng tăng vì thế các cái vật liệu cần chuyển sang những polymer composite và phụ hình xứ zirconia. So gold is still the best in dental restorative materials. How do you think about this? Câu hỏi đặt ra là vàng có thực sự là phụ hình tốt nhất cho nha khoa hay không, theo các bạn? I would say no. Với quan điểm cá nhân của tôi thì là không. Of course, I like gold very much. Tất nhiên là tôi rất là thích vàng. But for the patient in dentistry, I don't like the gold jewelry. Here, non-precious metal and the composite veneering. Look at this tissue contact area, so dirty. Patient can control this kind of plaque and calculus by himself, by themselves, by herself. Okay? Impossible. Và đối với các cái veneer composite hay là các cái phụ hình kim loại, những cái phụ hình kim loại hợp kim không quý thì chúng ta thấy ở đây là cái hình ảnh rất khó vệ sinh và có sự mòn theo thời gian. Everyday control in dental office? No, it's impossible for the patient. Và các bệnh nhân thì cũng không thể ngày nào cũng có thể đến phòng khám của chúng ta để vệ sinh được. And also gold bar here, so dirty. Our grandmother and grandfather don't control this kind of dirty surfaces with toothbrushing. Okay? Vậy ta thấy đây là cái thanh ba để nâng đỡ phụ hình thì cái thanh ba này là lõi kim loại vàng nhưng mà cũng rất là khó vệ sinh và cũng rất là khó vệ sinh theo thời gian. And popular restoration is dental gold and the composite veneer here. But every time patient complain bleeding and painful, and when she squeezed, there's some pus discharge on the side. Why? In the department of periodontics, always, you so frequently care in my department with this scaling and curettage. Yes. Và đối với những cái phụ hình veneer với các cái hợp kim vàng như là composite ở trên, bệnh nhân thường phàn nàn hay sưng chảy máu ở các cái phụ hình ở phía sau. Và các bệnh nhân khi đến với chúng tôi thì các bác sĩ thường là qua chúng tôi thì thường làm các cái thủ thuật như là nạo, làm sạch, thông rửa. But when the patient visit my department, I remove this restoration after curate. Look at this. Still remaining the plaque. And also scratch the surface on the gold. Big problem, more big problem. Nhưng mà khi đến với tôi thì tôi đã tháo cái phụ hình này ra và chúng ta nhìn thấy trên bề mặt phụ hình ở đây rất nhiều mảng vàng và các cái phụ hình đây không nhẵn, có những cái mảng xước trên phụ hình tạo các cái nguy cơ bám cái mảng vàng. This is not a natural tooth, just artificial crown connected on the implant. The transmucosal depth, average depth around 4 to 5 millimeters,
can you control by the current instrument? It's possible. Và đây là các cái phụ hình trên implant, và các bạn biết là các cái túi quanh implant có thể có chiều cao 4 đến 5 mm. Điều này cũng sẽ rất khó khăn cho chúng ta có thể vệ sinh bằng các cái phương pháp vệ sinh thông thường như bàn chải. Please tighten the screw or the restoration and remove them and look at directly and clean up here and sterilize the inside of the transmucosal part with the H2O2. Okay, that's all. Very effective. Twice in a year. Okay. Và lời khuyên của chúng tôi ở đây, những cái trường hợp cảm implant chúng ta cần phải thăm khám bệnh nhân 2 lần một năm, và chúng ta hãy tháo vít và tháo phụ hình ra và vệ sinh các cái bề mặt xung quanh phụ hình và vệ sinh lại cái phần lợn quanh phụ hình implant. Điều đấy rất là hiệu quả để giúp cho bệnh nhân tránh các cái phản viêm. Don't make this kind of scratch on surface, please. Và đặc biệt là chúng ta cố gắng là không tạo ra các cái vết xước, cố gắng làm nhẵn các cái bề mặt phụ hình để giảm nguy cơ bám vào. Every time high polish, shiny surface required on this material for the transmucosal hygienic. Okay? Và vì thế chúng ta cần phải sử dụng các cái mũi đánh bóng làm bóng các cái phụ hình để tạo dễ vệ sinh cũng như là tăng bám dính các cái niêm mạc quanh phụ hình. I did implant treatment over 25 years in my university. The former materials changed to this zirconium because of this surface dirty and uncontrollable surface hygienic care. Okay. Tôi đã làm về implant 25 năm và các cái xu hướng phụ hình dần dần chuyển sang là full zirconia toàn xứ, bởi vì các cái vật liệu phụ hình cũ thường gây rất khó vệ sinh. So big issue is the biofilm on the materials and hygienic problem. This is big issue nowadays to prevent peri-implantitis. Và chính vì các cái phụ hình cũ thường tạo thành các cái mảng bám và biofilm phát triển vi khuẩn cũng như là rất khó vệ sinh, vì thế nó sẽ tăng cái nguy cơ gây viêm quanh implant. So this is my 40 patient from Russia. Đây là bệnh nhân đến từ Nga. The patient has very funny restorations like this. Outside, yellow gold color. Inside, some kind of a silver color. I don't know why this kind of material possible. Bệnh nhân này thì làm các cái phụ hình trụ răng ở phía ngoài thì là phụ hình bằng vàng, ở phía sau thì là các cái phụ hình kim loại vàng. Gold plated one. Okay, I placed many implants, upper and lower. Tôi đã tháo các cái phụ hình và cắm implant. Initial panoramic view in 2011, and at the time I placed 3 implants with graft on the lower, and also next day and in the afternoon I placed 3 implants on the right with the sinus crest approach, and also simultaneously on the left side with SLA, sinus lateral approach. Đây thì kế hoạch điều trị của tôi là tôi tháo các cái cầu ra. Đầu tiên là tôi tháo cầu hàm dưới và cắm các cái implant hàm dưới, và sau đó tôi bắt đầu là tháo các cái cầu và nhổ các cái răng trụ tổn thương hàm trên. Và ở đây bên hàm trên bên trái cái cung 2 là tôi cắm các cái implant bằng cách là nâng xoang mặt bên và sử dụng dụng cụ là SLA như tôi đã giới thiệu các bạn, dùng các cái SL Reamer để can thiệp vào xoang. So 5 months later, I take an impression for this patient, and once
in a 2 week, every surgery was done and go back his country to Russia, and 5 months later, I'll come back again my hospital. I take an impression for the final restorations with this CAD-CAM zirconium. Và bệnh nhân này thì sau khi được cắm implant thì theo dõi 1 đến 2 tuần đã bay về Nga. Sau đó sau 5 tháng thì chúng tôi sẽ làm phụ hình cuối cùng là CAD-CAM zirconia. This zirconium check up on the real articulator and then insert to the operative area. Và để làm cái phụ hình zirconia này thì tôi sử dụng là cung mặt số hóa, và từ đó chúng ta sẽ lên được các cái phụ hình CAD-CAM zirconia. At the time, 2011, at the time there is no IS3, okay? Only IS2 version. I placed IS2. Trong cái năm 2011 thì chúng tôi chưa ra cái hệ thống IS3 của Neobiotech, và ở đây là các implant tôi sử dụng cái hệ thống là IS2. But even nowadays, I like to use IS2 because of taper is more effective than IS3. Very advanced version, but I like to use this kind of taper design because of immediately after surgery. I hope to give an immediate restoration for immediate body. Với quan điểm cá nhân của tôi thì tôi lại rất thích cái hệ thống IS2 bởi vì cái độ thuần của nó và giúp cho tôi phải thực thi. So here, at the beginning of insertion of final definitive restorations with zirconia, and 2 years later, patient just using the everyday 3 times after meal brushing, toothbrush only, but very clean. This is zirconia material, no biofilm, no inflammation, okay? No attachment to plaque or calculus on the surface. Và đây là các cái hình ảnh phụ hình sau khi điều trị là phụ hình full zirconia toàn xứ toàn hàm, 2 hàm. Và sau 3 năm thăm khám thì chúng ta thấy trên cái hình ảnh ở đây là các cái phụ hình với các hình ảnh rất ít cái lợi, gần như là không có lợi viêm, bởi vì đây là cái ưu điểm của các cái phụ hình full zirconia là rất khó bám và rất dễ vệ sinh. Và bệnh nhân này trong 3 năm chủ yếu là sử dụng bàn chải vệ sinh 3 lần một ngày. So, timely restorative work with CAD-CAM. Time implant treatment with smart loading protocol. We have to know the loading protocol. Immediate loading, early loading, and conventional loading. 2 months, 3 months waiting after placement, implant placement, that is conventional loading. Chúng ta đến với cái khái niệm là timely implant treatment, chúng ta điều trị implant nhưng mà phục hình sớm. Có 3 cái khái niệm về phục hình, đó là phục hình tức thì, phục hình sớm và phục hình muộn. Phục hình muộn là những cái trường hợp mà chúng ta để cho bệnh nhân chờ khoảng 2 đến 3 tháng sau khi cắm implant. But today's focus on the posterior maxilla, including the sinus graft. Ta sẽ tập trung vào các cái implant ở phía răng sau, hàm trên, và những trường hợp chúng ta cần phải can thiệp xoang, nâng xoang. There are many kinds of treatment options, including the cantilever technique or zygomatic implant, like that. Many kinds of approaching method, but I hope make a very small, invasive, minimally invasive dental implant surgery for the elderly people especially. Có rất nhiều cái phương pháp phục hình các cái răng sau implant, ví dụ như chúng ta thì sử dụng các cái implant kích thước lớn, nhưng ở đây đối với những trường hợp để đạt được các cái tải lực tức thì tôi rất muốn là sử dụng các cái implant với kỹ thuật nâng xoang để đạt được cái tải lực tức thì. Just a small amount of sinus graft required for this technique, SCA or SLA. Và để tuy là những kỹ thuật nâng xoang nhưng
với các cái bộ kit như SLA, SCA thì các bạn có thể dễ dàng thực hiện các cái kỹ thuật này. So I did the consensus conference with the ITI fellow groups in 2008 in Stuttgart. I attended the group 3 for loading protocols or make a document for the consensus conference. Và trong cái hội nghị ITI năm 2008 ở Stuttgart thì tôi ở nhóm thứ 3 và với cái topic đó là các cái quy trình để tải lực trên implant. So here's my name, group 3. Và đây là Group leader is Espresso in Geneva University. đây là tên các thành viên trong group của chúng tôi với đứng đầu là leader Gucci. And the final result we published in this JOMI and group 3 implant loading protocols. Và chúng tôi sau cái hội nghị này chúng tôi đã đăng cái bài báo liên quan đến tải lực về implant. This was a supplement publication 2009. Và được published năm 2009. So I'd like to show the immediate implant loading protocols for partially dangerous maxillary posterior side, very critical area. Và đây chúng ta sẽ nói về các cái tải lực trên implant, những cái trường hợp là implant ở phía sau răng hàm trên. So type 4 bone is very soft bone, so thin cortex, low trabecular density, and also placed in posterior maxilla, even in mandible, and a high rate of implant loss revealed on the articles. Chúng ta đang nói về phân loại về xương phải 4 là cái loại xương mà rất là mỏng và thiếu các cái phương xương cỏ, cũng như là hay xuất hiện là chúng ta hay gặp ở những trường hợp hàm trên hàm dưới răng sau, và những cái trường hợp này là tăng cái tỷ lệ thất bại khi gặp implant. This systematic review was done to evaluate early and immediate loading of implants in the posterior maxilla. Very interesting issues for graft or not. The posterior maxilla, we can, after graft, sinus graft, we can do the immediate loading or not. That's a big issue. Và mục tiêu của chúng ta ở đây là chúng ta sẽ đánh giá là chúng ta có thể tải lực tức thì hay là tải lực sớm trên các cái implant ở phía vùng răng sau hàm trên hay không. Câu hỏi đặt ra của các bạn là khi làm các cái phục cắm implant ở trường hợp nâng xoang là ta có nên phục hình sớm hay không? So electric database and hand surgery and make a criteria of human study only, not the experimental study. Và tất cả những cái mà ở đây chúng ta đều dựa trên khoa học có bằng chứng từ các cái database và các cái nghiên cứu ở trên implant ở trên người và đưa ra để chúng ta làm các cái tổng quan hệ thống. And data analysis was done, and so finally we selected 12 early loading articles and 60-minute loading articles for the posterior maxilla. Và cái tổng quan này thì chúng ta có 12 bài báo nói về việc tải lực sớm và 6 bài báo về tải lực tức thì ở cái vùng implant răng sau hàm trên. So the result on the issue of early loading on the posterior maxilla, the survival rate was around 98%. Như vậy chúng ta thấy là cái tỷ lệ tải lực sớm ở vùng răng sau hàm trên, tỷ lệ thành công của implant là 98%. And also results on the issue of immediate loading on the posterior maxilla, it was 95 survival rate. Và tỷ lệ này ở những cái trường hợp chúng ta tải lực tức thì là 95%. Higher than 95.
incredibly good result they have. Ta thấy rằng là các cái kết quả đây là rất là ấn tượng. So, as a conclusion, immediate early loading implants for posterior maxilla, it's possible to successfully load dental implants in the posterior maxilla early or immediately. Như vậy là về cái vấn đề tải lực sớm hay tải lực tức thì với răng sau hàm trên qua các cái khoa học bằng chứng thấy rằng là chúng ta hoàn toàn có thể tải lực sớm và tức thì với những trường hợp răng sau hàm trên. But in all the articles, the success rate appears to be technique sensitive. Tuy nhiên rằng là cái tỷ lệ thành công này nó còn phụ thuộc vào các cái kỹ thuật. And we made a conclusion, very important thing is high degree of primary implant stability and the implant surface characteristics play a very important role. Và hai cái điều mấu chốt để chúng ta quyết định là có tải lực được hay không, tải lực sớm hay tức thì hay không, đó là thứ nhất đó là sự ổn định sơ khởi, và cái thứ hai đó là đặc điểm của xử lý bề mặt của implant đóng vai trò rất quan trọng quyết định điều này. And as for the impact of the surgical technique on implant outcome in different bone densities from D1 to D4, no studies prove a significant superior result with one technique over another. Thế còn về vấn đề liên quan đến technique hay là những đặc điểm về xương, mật độ xương D1 đến D4 thì chưa có nghiên cứu nào cho thấy có sự khác biệt giữa các yếu tố này quyết định đến sự thành công. So we need to make a safe and innovative protocol for the posterior maxilla now. Bây giờ chúng ta cần phải đưa ra các cái protocol cho những trường hợp của mình răng sau hàm trên an toàn và có những kỹ thuật cải tiến. So a dentist should be an avatar. Here is my face. Và chúng ta là nha sĩ, chúng ta giống như là avatar, chúng ta thấy là ông đã ghép cái ảnh của ông vào cái avatar. Digital one is like an avatar one. Như là đã sống trong một cái thế giới avatar. So we made a very simple diagram for the loading protocol from 2008 and 2013 again. Here, when you place the implant, every time you have to check up the insertion torque mechanically. This instrument, you check the 35 or 30 to 50 Newton centimeters recorded during your checking the insertion torque. You can do immediate loading in a week after placement of it. Một điều khi chúng ta khám implant bao giờ chúng ta cũng sẽ check cái ổn định sơ khởi, và những cái ổn định sơ khởi chúng ta đạt được từ 35 đến 50 Newton cm thì chúng ta có thể là tải được tức thì trong vòng 1 tuần sau khi insert implant. If loading insertion torque was 25 to 13 Newton centimeters, you can wait for a little, and 1 week to 2 months. This duration you can do early loading. Đối với những trường hợp ổn định sơ khởi từ 25 đến 30 thì chúng ta có thể tải được sớm, tức là từ 1 tuần đến 2 tháng sau khám implant. If the insertion torque was below the 20 and the 10 to 20 reported as insertion torque mechanically, you have to wait 2 months or 3 months as a conventional load. Còn những trường hợp mà ổn định sơ khởi dưới 20 thì chúng ta nên tải lực truyền thống, tức là chúng ta sẽ đợi khoảng 2 đến 3 tháng là phụ huynh. Okay, osseointegration. What is osseointegration? As prosthodontists always check the insertion torque and then periodically implant stability check, ISQ or IST or a perio test like that. So, first one, primary stability is created at the time of implant placement. Always you have to check up the insertion torque, primary stability with the instrument. The second, secondary stability created by deposition of a new bone.
the bleeding from the bone, they have many bone cells containing blood. So new bone, so-called osseointegration, and an estimated human time frame. Chúng ta đang nói đến khái niệm về tích hợp xương, cũng có hai khái niệm, đó là sự ổn định sơ khởi, tức là được diễn ra ngay sau khi chúng ta cắm implant, qua cái sự ổn định trên implant và chúng ta check các cái top sau khi cắm. Cái thứ hai đó là các cái ổn định thứ phát hay là sự tích hợp được tạo ra khi chúng ta có sự tích hợp xương mới quanh cái implant và theo thời gian. Okay. From this title, I'd like to show in the afternoon session. Okay, good. Thanks so much for your kind listening. Phần này tôi sẽ đi sâu vào bài giảng chiều nay. Cảm ơn sự lắng nghe của các quý vị và các bạn. I transfer the slide to for this board.